Em đừng trộn. Đúng rồi đó. Ném tí nữa là vô người hết trơn rồi. Cái tội làm màu. Hello, xin chào cả nhà. Xin chào mừng tất cả các cô Pi và các em đáng yêu đã trở lại với kênh của chị Bubu nha. Ngày hôm nay lại là một video ngoại cảnh nè. Trời, thấy không? Thấy gió bay phật tóc tai rủ rượi. Cố gắng sửa chữa lắm rồi á, nhưng mà nhìn vẫn rất là không được gọn gàng đúng không? Bởi vì chị đang ở một nơi rất là lộng gió luôn. Và các em có nghe thấy tiếng gì không? Đây chính là tiếng sóng biển đó. Đây là một vùng biển rất gần thành phố Hồ Chí Minh luôn. Các bạn nào đoán ra được không? Hãy comment ở phía bên dưới nha. Hát đàng hoàng. How do oh baby. Khó lắm các bạn. Và bây giờ chị em mình sẽ cùng xem chị đã đem theo những gì từ thành phố Hồ Chí Minh xuống đây nha. Một cái giỏ gồm rất là nhiều thứ luôn. Nhưng mà ở đây sợ gió bay quá nên là chị sẽ lấy ra một lần xong rồi chị giới thiệu cho cả nhà nhé. Hôm nay chị có đem theo một cái đồ đựng. Thật ra cái này không có phải là đồ đựng nhưng mà là một cái vỉ nướng bánh, một cái khay nướng bánh. Hồi xưa chị rất là thích làm bánh nên là chị có nhiều khay này lắm. Hôm nay đem theo để đựng slam luôn. Chị có sữa tắm, 2 chai nhỏ mini nè, có activator, có nhiều loại đất sét. Và những cái màu này là những cái màu sặc sỡ để nó không có bị thành màu sô-cô-la như lần trước chị em mình làm. Và dĩ nhiên là một cái bịch keo sữa ATM Activator. Và bây giờ thì chị em mình đã thiếu mất nước rồi. Lúc nãy chị có đem theo nước á mà lỡ uống hết trơn, quên mất là còn phải pha vô slam. Nên thôi là chị em mình sẽ làm thử xem có thành công hay không. Đây là bịch keo sữa của chị nè. Và dĩ nhiên là chị em mình sẽ đổ vào trong cái đồ đựng này rồi. Trời ơi, mình quên đem theo đồ khuấy rồi. Giờ làm sao đây? Thôi không sao, lát nên chị sẽ nhồi bằng tay luôn, cũng không sao luôn. Chị đã nhờ anh Khôi cắt ra một miếng, thật ra là xé đó. Bây giờ chị em mình sẽ đổ vào trong đồ đựng nhé. Sao chị thấy cái này có mùi hơi khó khăn một chút đó nha, bởi vì không có đồ khuấy. Để cho đồ khuấy. You serious? Rồi, may quá vì cứu tinh của chị đã tới đúng lúc và đem theo cho chị một chai nước và một cái bút, đảm bảo là cái này có sẵn ở trong xe lấy ra luôn đó. Bây giờ chị em mình đã có đủ dụng cụ rồi, chị em mình sẽ cùng bắt đầu làm nhé. Bây giờ chị sẽ cho nước vào để pha loãng cái keo sữa này. Sau đó là khuấy, không biết khuấy có giống như bình thường bay mất tiêu. Khuấy đều nha. Ở ngoài
Thôi kệ đi. Chị đang ngồi ở một quán cà phê mà đối diện với biển luôn. Mọi người ngồi trong quán uống cà phê, còn chị thì qua đây quay phim cho cả nhà xem đây. Cả nhà có thấy chị rất là đầu tư cho video của chị đúng không? Vậy thì nhớ nhấn like, share, comment và subscribe, trở thành một thành viên của gia đình Baby Kobo Home và trở thành một Kobe nha. Cả nhà có thấy gì không? Đó là nắng lên rồi. Lúc nãy thì chị tưởng là sắp có mưa, phải làm lẹ để đi vô. Còn bây giờ thì sắp nắng rồi. Không sao, nắng một chút, nhưng mà lên màu video sẽ đẹp lắm đây. Rất là mong chờ một cái video kết quả đấy. Chị sẽ cho thêm vào đây một chút sữa tắm để tạo độ bông nhé, và độ mềm mịn nữa. Mưa rồi. Có những hạt mưa rồi nè, và mưa phùn khắp mặt chị luôn. Nhưng thôi không sao, chị em mình sẽ cố gắng làm xong cái này nha. Không thể nào để cho cái thử thách nào cũng fail được, đúng không? Rồi, bây giờ sau khi đã cho sữa tắm vào thơm ơi là thơm rồi, chị em mình sẽ cho activator vào nhé. Lắc đều lên, cho activator vào và trộn đều. Trời ơi, vừa mưa vừa nắng, hu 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 hu. Sao số tôi nhỏ vậy, lần nào đi làm thử thách ngoài đường cũng bị mưa hết. Chắc tôi là chị gái mưa rồi, hu hu hu. Thật là có duyên với mưa quá đi. Cả nhà đừng có ai bắt chước chị mà trời vừa mưa vừa nắng mình đi ra làm slam ngoài đường nha, dễ bị bệnh lắm đó, ba mẹ sẽ la chúng ta đó. Đó, cái tội cẩn thận quá cho nên là bây giờ lông lét. Và đây là cục slam sau một thời kỳ gọi là nhồi khí thế thì đã ra được bạn này. May mà nhờ có nước, chứ còn không là cứng ngắc luôn á. Với lại cũng may biết sao không, là nhờ chị pha activator nó lỏng á. Đó. Nên là chị em mình có thể dễ dàng làm được một bạn slam dẻo như thế này nè. Và đây là tất cả những bạn đất sét mà hôm nay chị có nè. Chị có màu da, màu đỏ, màu hồng nhạt, màu cam, màu vàng và màu đậm. Nếu các bạn biết gì tất cả các bạn nào đến đây thì đây có được màu đẹp, không phải phía bên dưới nhé. Chúng ta bóc ra từng cái một nha. Ok, thôi thì không làm được thử thách slam 1 kg thì chị em mình sẽ trộn thử coi ra màu gì ngày hôm nay nha. Thôi màu đẹp quá à cả nhà ơi. Yay, siêu đẹp luôn chưa? Nó giống như những cái màu vẽ của họa sĩ vậy đó. Cực kỳ đẹp luôn. Đẹp không? Thôi thì hôm nay nhờ có cái này mà chị cũng bớt nhọ được đi một chút xíu. Mém tí nữa là vô người hết trơn rồi. Cái tội làm màu. Wow. Đừng bao giờ thử cho cái này ở trước gió. Ấy da, dính tùm lum luôn á. May mà không có đem slam mây xuống để làm, chứ không thôi là dính từ trên đầu xuống dưới chân rồi. Wow, cả nhà ơi, cả nhà xem nè, xem tác phẩm của chị nè. Chị làm được cái màu gì đẹp lắm luôn. Yeah. Ở trong đây hiểu là màu hồng, ở ngoài hiểu là màu cam. Ok, và ngày hôm nay thì bạn slam này chính là kết quả của chúng ta.
Tuy nó hơi trái với lại cái dự định của chị một chút, bởi vì chị tính là làm một bạn slam khổng lồ 1 kg như là những cái video kỳ trước, nhưng mà thôi, bạn này cũng đẹp mà đúng không? Cho nên là để gỡ gạc lại một chút, chị sẽ lấy bạn này làm chủ đề của mini game ngày hôm nay của chúng ta luôn. Đó là hãy đặt tên cho bạn slam này. Các em muốn bạn này có tên là gì? Thì đầu tiên chị sẽ lấy tên đó để đặt cho bạn này và bán tại tổ chức sự kiện giữa chị và Choan vào ngày 18 tháng 7 trong tháng này luôn đó nha. Nếu bạn nào có dịp thì hãy đến cùng tham gia sự kiện và comment bên dưới cho chị biết với nhé. Thứ hai nữa đó là 10 bạn có cái tên hay nhất sẽ được chị tặng cho 10 phần quà, đó chính là cái gì ta? Cái này rất là hot luôn nè, đó là tuyết siêu mịn để làm slam mây. Và chị sẽ gửi tặng đến các bạn miễn phí, không tính phí ship, dành cho 10 bạn thôi nha. Và hạn chót cho mini game lần này đó chính là ngày Chủ nhật. Và các bạn nhớ nha, nhớ tham gia nha. Các bạn hãy cảm ơn các bạn đã cùng chị đi đến xuống tận Vũng Tàu để quay video và coi hết video ngày hôm nay. Video đến đây là hết rồi. Nếu các bạn còn muốn chị thực hiện thử thách ở tại địa điểm nào ở thành phố Hồ Chí Minh thì hãy comment bên dưới. Chị và các anh quay phim sẽ cố gắng đi đến đó và thực hiện thử thách, quay phim về cho các em cùng xem nha. Và bây giờ thì video đến đây là hết rồi. Bye bye, hẹn gặp lại nha.